Có thể đây chính là mẫu switch mà anh em đang tìm kiếm. Đây là Kigix Blue Cheese, cái tên mà mình đã từng nhắc đến khá nhiều trong những video trước. Em này cho âm thốc key nổ gọn, cảm giác có khá mượt và đặc biệt là tạo hình cũng không khác gì miếng phô mai anh em nhỉ. Cá nhân mình thấy em này không trầm bằng Tazo Ball nhưng lại giòn và nổ to hơn. Sau đây là sound test, anh em cùng nghe thử và đánh giá nhé.